Em ơi nhắm mắt lặng nghe, lời hân hoan như đang vang nơi trần thế. Có phải gió nhưng ấm áp đang gần đến. Anh luôn tin vào từng giây phút mang màu nhiệm, vì em là phép nhiệm màu của tình yêu. Mở ra trong anh bao vấn vương thẳm sâu, dù mình còn nhau một cuộc đời dài để háo hức. Chẳng thể ngăn con tim anh thôi dạo dừng, và em bước đến nồng nàn còn nguyên, để anh say ngây ngất từ ngày đầu tiên. Giờ em đã đến và khoảnh khắc này sẽ trọn vẹn. Ngày tuyệt vời nhất ngày ta sánh đôi ước thề, từ nay mình chung một lối đường về. Ngày tuyệt vời nhất để trao chiếc nhẫn khắc tên đưa hai đứa mình về mãi nhà riêng. Ngày tuyệt vời nhất. You may be seated. So we are gathered here today in the presence of these welcome guests to witness the commitment of Mong and Thảo to each other in the bonds of matrimony. My hope and prayer is that they'd have many years together. 50 years is my hope. That 50 years from today, they would be able to stand like they are right now, look at each other and restate their vows after 50 years of marriage. Now, Long will be old and wrinkled at that time, and Thou will look just the same way. And after all those years, you'd be able to say, you're still my best friend. I'd still rather be with you than any other person on the face of this earth. That's my hope and prayer for you. Well, this love story began back in February of 2019. You met for the very first time at a restaurant, a Vietnamese restaurant, where Thảo was the server, and you came to eat with the owner of the restaurant. And I asked Thảo what her first impressions of you were, and she said, not my type. She thought you were a playboy. I asked Long what his first impressions of you were, and he said that you looked cool, didn't talk much, you were cute, and later on he came back for dinner to meet you again. Well, your first date was a sushi restaurant, and as I understand it, over these last months and years you've fallen in love with each other, and Thảo fallen in love with you, Long. Your kindness, you take care of her, you cook for her, she loves that about you, and you make her happy. Long's fallen in love with you, Thảo. Your kindness, you take care of others, you never give up, you're always there by his side, and those are some of the things that he loves about you. Well, you proposed on July the 29th, 2020. You went on your 20th birthday, as I understand it, and she accepted that proposal, and we're here today to join you in marriage. I just have a few things to say about marriage. Three things that marriage takes a lot of work. It takes a lot of commitment, it takes perseverance, it takes communication, it takes romance, it takes being there on each other's side. And there's three things that I'd just like to point out briefly. It takes loyalty, and the vows that you're stating today show that kind of loyalty. It's a loyalty that says, till death do us part. That you're committed to each other for as long as life gives you, and that you'll love each other and continue even in the difficult times. They say the secret to a long marriage is a short memory, and sometimes you just have to learn to forget the things that aggravate you about each other and be committed. Second, it takes a little bit of laughter, a little humor. The great theologian Jay Leno once said that it's awful hard to stay mad at somebody who makes you laugh. And I just encourage you to have a little bit of humor in your marriage and be able to laugh at sometimes the problems that come along. And then finally, it takes love. Love is the perfect bond of unity. They say that love is patient and kind. It doesn't envy, doesn't boast. It doesn't take into account a wrong suffered. So I want to challenge you, Long, that you would love Thảo like that, be kind and patient to her, sacrifice for her, serve her, give yourself completely to her in the years to come. And Thảo, I just want to challenge you that you continue to grow in your love for Long, and that love that you have now would be small compared to the love that you have in the years to come, and that you just trust him, honor him, give him all your love and affection in those years. Each of you today are paying to each other the highest compliment you can by honoring each other with your lives,
no higher compliment can be made. If I could just give you a few other thoughts, that you'd always build each other up. Remember that you will fight, that's just part of marriage, and that sometimes you'll learn to agree to disagree. Try to have a date night. Never pass up the opportunity to say those 3 simple words to each other. I love you. Hold hands, hug, and kiss every day. And always believe that you got the better end of the steel today. Never keep secrets from each other. Always support each other, and never compare your marriage to anybody else's. Yours will be special and will be unique. And now we come to the vows, and if you remember these vows, I truly believe that your life will be blessed. And so, I have one question for you, Long, in front of those that are here today, and that is, do you take this woman to be your lawfully wedded wife? Will you love her, comfort her, honor and keep her, in sickness and in health, and leaving all others, keep yourself only unto her, so long as you both shall live? If so, respond by saying, I do. I do. How do you take this man to be your lawfully wedded husband? Will you love him, and leaving all others, keep yourself only unto each other, for as long as you both shall live? If so, respond by saying, I do. I do. I'm going to ask you to look at each other and continue to look at each other. Do you, Long, promise from this day onward that Thảo will be your precious and loving wife, and do you promise to stand with her, both in sickness and in health, in joy and in sorrow, before family and friends? You pledge your respect, your honor, your patience, and your understanding. You pledge your friendship, your loyalty, your protection and care, and all of your love. If so, respond by saying, I do. I do. And do you, Thảo, promise from this day onward that Long will be your precious and loving husband? And do you promise to stand with him in sickness and in health, in joy and in sorrow? And do you pledge today before those here today, family and friends, your respect and your honor, your patience and understanding? Do you pledge your friendship and loyalty, your protection and care, and all of your love for all of your life? If so, respond by saying, I do. I do. They have chosen rings to symbolize those vows, and I'm going to ask you to each take the ring of the other. And Long, if you would at this time, place the ring on Thảo finger, and as you do, just say these simple words, with this ring. Rung quá. Thảo, if you'd likewise place the ring on Long's finger. At this time, we have someone that's going to speak. Minh, if you would like to come forward and say some words. Kính thưa anh chị, hôm nay là ngày kết hôn của hai tổ, cũng là ngày của gia đình chúng ta. Chúng tôi đóng cho một thành viên. Hôm nay ngày kết hôn là một ngày hạnh phúc của con, cũng là một của bố mẹ chúc con trăm năm hạnh phúc. Hai đứa con dìu hướng có nhau, khổ có nhau, dìu dắt nhau đi tới cuối cuộc đời. Và bố cũng mong muốn, bố cũng mong cho con được thành tác tại trong những việc tương trường, là mong con gặp nhiều may mắn và trên bước đường của con nhiều tuổi trẻ. Tôi chúc hai đứa con sức khỏe dồi dào, hai đứa con sớm kiếm baby cho bố mẹ để ăn những tuổi già dồi dào. Đó là nguyện vọng của bố mẹ. We also have your uncle that's going to say a few words. Kính thưa ông bà cháu Luân, thưa bà con cô bác, thưa gia đình của cháu Luân và tất cả anh chị em bạn bè có mặt ngày hôm nay. Tôi rất hân hạnh được đại cho bố mẹ của cháu Thảo và ở Việt Nam. Chúng tôi rất vinh dự khi con cái đã trưởng thành và đã tìm cho mình được một người bạn đời. Thế đó là một cái niềm vui của gia đình chúng tôi, và chúng tôi cũng không quên quý vị đã có mặt ngày hôm nay, mặc dù trong thời gian dịch và nó còn nhiều, nhưng quý vị cũng bỏ thời gian và vì tình thương đến đây để chia vui cùng gia đình chúng tôi, chia vui cùng hai cháu. Và riêng để với hai cháu thì bác cùng thay mặt ba mẹ con có những lời với ba con vừa mới phát biểu, và rất mong muốn cho người con trăm năm hạnh phúc sống như nhau cho đến cuối cuộc đời. Nhân đến đây, thank you sir, happy year.
It's time. Well, I have the honor and the privilege, according to the power vested in me by the state of Arizona, to now officially pronounce you as husband and wife. You're married. Long if you'd like to seal this union with a kiss. We're going to sign the license now, and so if you want to sign it now? Okay. So you're going to sign it first. You're going to sign here and here. Right here, this line. Yeah, where you're looking. Yeah. And then also here. And then you're going to sign twice there and there. We need 2 witnesses. You're going to be the first witness. You're going to sign there and there. Both places. And then here. And then you're going to sign here and here. Hold it up and I can take a picture. If I could have everybody standing, I have the honor and the privilege to be able to present to you as husband and wife for the very first time, Mong and Thảo. Give them a huge round of applause. Chúc mừng cho cô dâu chú rể trăm năm hạnh phúc. Chúng ta hãy vào thật mạnh vô. Như quý vị đã biết, trong mùa đại dịch ngày hôm nay, thế giới đang bị quanh hành. Các nhà hàng, băng nhạc, MC đều bị đóng cửa. Nhưng chú rể chúng ta rất là năng nổ với sức trẻ đã tìm được một khách sạn hotel đẹp và có những cái view đẹp nhất Tucson để làm lễ cho buổi tiệc hôm nay. Cô chú rể rất là mong muốn được cưới cô dâu về một nhà, và điều đó chú rể có những lời phát biểu muốn cảm ơn đến quý vị. Xin quý vị lắng nghe. Con cảm ơn hai nhà và bạn bè gần xa đã tới chung vui với gia đình chúng con và hai tụi con. Thì không biết nói gì hơn ngoài vợ chồng con cảm ơn ạ. Cô dâu có hứa hẹn với chú rể đúng không? Thì cứ hứa hẹn luôn. Chúng ta sẽ làm chứng cho cô dâu chú rể để mạnh mẽ hơn mỗi ngày, vượt qua những sóng gió trong cuộc sống. Và những lời hứa này chúng ta phải nhớ để chúng ta thực hiện nó, để chúng em đi đến bến bờ hạnh phúc. Chúng ta hãy cho nhau những lời ngọt ngào nào. Ôi giời, ngại thế nhỉ. Anh thì ông không biết nói gì hơn. Dăm ba câu hứa hẹn. Anh chỉ biết nói là anh yêu em và anh sẽ cố gắng bằng tất cả những gì anh có, và anh sẽ làm mọi thứ vì em. Còn lời hứa lời thề thì anh không muốn hứa, anh chỉ nói bằng lời nói, bởi vì anh là một người ít hứa ít thề, nhưng mà em sẽ thấy những gì anh làm cho em sau khoảng thời gian sau này. Xin chào vỗ tay cho chú rể nào. Và sau đây là những lời nói của cô dâu. Cô dâu rất là hồi hộp, rất là ngại ngùng. Em cũng không biết hứa gì, nhưng mà em sẽ luôn ở bên anh, dù có khó khăn hay là sung sướng hay là vui vẻ hay là như thế nào đi nữa thì em vẫn luôn ở bên anh. Thật là tuyệt vời không quý vị, thật là tuyệt vời. Và xin quý vị hãy bắt đầu vào buổi tiệc cho buổi tiệc hôm nay. Xin mời nhà hàng lên đoạn. Food out. Cho anh sống như chưa từng thôi.
khoảnh khắc này sẽ trọn vẹn. Ngày tuyệt vời nhất người ta sánh đôi ước thề, từ nay mình chung một lối đường về. Ngày tuyệt vời nhất để trao chiếc nhẫn khắc tên đưa hai đứa mình về mái nhà riêng. Ngày tuyệt vời nhất là ngày tuyệt vời nhất, ngày tuyệt vời nhất của mình, của nhau. Lời hứa chẳng ngàn tình tú lấp lánh cao vời, dừng trái tim của anh tuôn